Bạn thân tôi là một thánh mẫu tuyệt thế. Cô ấy bị một người đàn ông lạ làm mang thai. Tôi khuyên cô ấy báo cảnh sát hoặc phá thai, nhưng cô ấy lại mắng tôi là tàn nhẫn. Sau đó, cô ấy sinh con rồi bỏ đi. Còn để lại một tờ giấy nhờ tôi nuôi con hộ. Sau bao khó khăn, tôi nuôi lớn đứa trẻ. Rồi cô ấy dẫn bố đứa trẻ đến cướp con, phá phách không chừa thứ gì. Mở mắt ra, tôi phát hiện mình trở về ngày cô ấy đến tìm tôi. Kiều Kiều, con trong bụng tớ phải làm sao đây? Dù bố nó đã cưỡng ép tớ, nhưng dù sao nó cũng là một sinh mạng vô tội mà. Với lại tớ thật sự không quen người đó. Khi anh ta kéo tớ vào phòng, tớ đã rất sợ. Miệng Lưu Như Yên thì bảo không quen người đàn ông đó. Nhưng thực tế từ đầu cô ấy đã biết rõ. Người đó là tổng giám đốc Cố Nam Chính. Trước khi rời đi, anh ta còn để lại 200 tệ trên đầu giường. Và ngạo nghễ nói đó là phí phục vụ. Hành động khiến Nam Chính mê mẩn không rời. Giờ cô ấy lại tạo dựng hình tượng nạn nhân, chỉ để hóa thân thành thánh mẫu mà thôi. Kiều Kiều, sao cậu không nói gì vậy? Tớ rốt cuộc nên làm gì đây? Làm gì hả Lưu Như Yên? Chẳng lẽ cậu định báo cảnh sát hoặc phá thai sao? Đây là một sinh mạng đang sống đấy. Với lại mọi chuyện đã xảy ra rồi. Báo cảnh sát sẽ hủy hoại cả cuộc đời người đàn ông đó. Trong chuyện này cậu cũng có lỗi. Đêm khuya cậu đến khách sạn làm gì? Nếu cậu không đi thì mọi chuyện đã không xảy ra rồi. Sao có thể như thế được? Làm sao tớ nỡ nhẫn tâm phá bỏ đứa trẻ này chứ? Kiều Kiều, cậu nghĩ nhiều rồi. Cứ thế mà nói chuyện ngượng ngùng mãi. Cuối cùng tôi chịu không nổi, quyết định rút lui. Lưu Như Yên đột nhiên gọi tôi lại. Kiều Kiều, tớ quyết định giữ đứa trẻ này lại. Nhưng vài ngày nữa tớ phải đi khám thai. Cậu có thể gửi ít tiền cho tớ được không? Mấy hôm trước, tôi nghe nói trại trẻ mồ côi lại có thêm mấy đứa trẻ. Vậy nên, tôi đã quyên góp luôn tiền lương tháng này cho trại trẻ mồ côi. Gì cơ? Cậu mang tiền quyên hết cho đám trẻ ở trại trẻ mồ côi à? Thế còn con của tớ thì sao? Giỏi nhỉ? Giờ thì cái đuôi cáo lộ ra rồi. Như Yên à, nhưng cậu từng nói bọn trẻ ở trại không có bố mẹ. Chúng ta giúp được gì thì chúng sẽ hạnh phúc hơn chút mà. Với lại, con trong bụng cậu thì đã có cậu rồi. Chúng ta không thể ích kỷ như vậy được. Kiều Kiều, tớ không có ý đó mà. Chỉ là giờ tớ thật sự không còn tiền nữa. Hết tiền, sao có thể chứ? Cả hai chúng ta đều làm việc ở công ty Cố Thị. Lương cơ bản mỗi tháng cũng phải 20.000 tệ. Thế tiền lương tháng này của cậu đâu? Tôi giả vờ không hiểu. Còn Lưu Như Yên lúc này, rõ ràng trông rất hoảng loạn. Tất nhiên tôi biết, ngay khi phát hiện mình mang thai, cô ấy đã nghỉ việc, chỉ định dựa vào tôi nuôi cô ấy và đứa bé trong bụng. Tớ phát hiện mang thai nên bị công ty sa thải. Là công cụ trong cuốn tiểu thuyết này. Tôi dĩ nhiên có nhiệm vụ đưa nữ chính đến bên nam chính, chứ không để cô ấy tiếp tục hại người khác. Gì cơ? Công ty họ không hiểu luật lao động à? Như Yên, cậu đợi đấy. Tớ nhất định sẽ đòi lại công bằng cho cậu. Lưu Như Yên thất vọng cùng cực, nhưng tôi rất vui. Có lẽ là hiệu ứng hào quang của nữ chính. Lưu Như Yên thực sự chỉ cần vài câu nói của tôi. Cô ấy đã quay lại làm việc rồi. Hơn nữa, vị trí còn là thư ký của Cố Nam Châu. Dù sao thì giờ tôi đã quyết định là một NPC tránh xa nam nữ chính. Đợi đến khi kiếm đủ tiền, tôi sẽ nhanh chóng rời khỏi nơi thị phi này. Nhưng nữ chính vẫn là nữ chính. Tên của cô ấy đến mức tôi ngồi trong nhà vệ sinh cũng nghe được. Cái cô Lưu Như Yên đó rốt cuộc là loại ngốc nghếch gì vậy? Cả ngày chỉ toàn than mệt hay chóng mặt. Giao cho cô ta in một tập tài liệu cũng làm sai. Hơn nữa, cả ngày, cô ta cứ liếc mắt đưa tình với ông sếp ngốc của chúng ta thì thôi đi. Đằng này còn nghĩ rằng chúng ta đều là loại phụ nữ dựa vào sắc đẹp để leo lên. Cô bạn à, vì muốn đẩy cốt truyện đi, tổng tài còn định biến tôi thành kẻ ác. Được, đã vậy. Thì tôi sẽ cho cô ta biết lòng người hiểm ác là gì. Cố gia và Tống gia không phải sắp liên hôn sao? Đến lúc đó, coi xem tiểu thư Tống Na sẽ xử lý cô yêu tinh đó thế nào. Chị ấy mới là tiểu thư chính hiệu của Tống gia đấy. Tôi vừa ngồi trong buồng vệ sinh, vừa lắng tai nghe hai thư ký khác của Cố Nam Châu đang bàn tán bên ngoài. Lúc này, tin nhắn của Lưu Như Yên đột ngột gửi tới. Kiều Kiều,
Tớ thật sự không làm nổi những việc này nữa. Cậu giúp tớ làm tập tài liệu này được không? Với cả, cậu có thể cho tớ mượn 10.000 tệ được không? Người ở trại trẻ mồ côi đã liên lạc với tớ rồi. Nếu cậu không đưa tớ số tiền đó, họ sẽ nghĩ sao về tớ chứ? 20 mấy tin nhắn không ngừng được gửi tới. Màn hình đầy ắp những lời lẽ khoe mẽ và đáng ghê tởm của Lưu Như Yên. Tôi nhìn vào tin nhắn mà cô ấy gửi. Không cảm xúc, tôi đặt chế độ không làm phiền. Thực sự không muốn dính dáng gì đến những chuyện của Lưu Như Yên nữa. Nhưng như thường lệ, bất ngờ vẫn đến. Vào một buổi sáng đi làm bình thường, tôi bị đánh. Cô gái đánh tôi mặc toàn hàng hiệu. Cử chỉ và phong thái toát lên vẻ tiểu thư nhà giàu. Lương Kiều, cô, chính là con hồ ly tinh, hôm qua đã quyến rũ Nam Châu trong văn phòng tổng tài đúng không? Tôi hoàn toàn bị đánh đến mơ hồ, phải mất một lúc lâu mới nhận ra. Cô gái đánh tôi là ai qua những lời xì xào xung quanh. Tống Chiêu Chiêu đến nữ phụ độc ác trong chuyện tổng tài bá đạo này. Cũng chính là vị hôn thê của cố Nam Châu, mà hai thư ký hôm qua nhắc đến. Đại tiểu thư của nhà họ Tống. Hôm qua cô còn ngồi lên đùi anh ấy rồi. Hay là cô nghĩ chỉ cần nói mỗi tên mình, mà không lộ mặt thì tôi sẽ không nhận ra cô? Là tôi quyến rũ cố Nam Châu sao? Sau vài giây ngẩn người, tôi lập tức hiểu ra ý của cô ta. Ngẩng đầu lên, Của Nhiên. Tôi thấy Lưu Như Yên đang trốn trong đám đông không xa. Hóa ra tối qua, lúc cô ta lén lút với cố Nam Châu, đã bị vị hôn thê chính thức này bắt gặp. Rồi để thoát thân, cô ta khai ra tên tôi. Nhìn đến đây, Lương Kiều bình thường nhìn cũng thật thà mà. Nhìn đến đây, Lương Kiều bình thường trông thật thà lắm mà. Không ngờ lại không biết xấu hổ như vậy. Dám cả gan quyến rũ tổng tài. Nghe nói, cô ta có một người bạn rất thân, làm thư ký bên cạnh tổng tài đúng không? Nghe bảo người đó rất tốt. Sao đến lượt cô ta mà nhân phẩm lại tệ như thế này? Thật thấp hèn, Lưu Như Yên nổi tiếng là người đẹp, lòng dạ lại tốt. Hê si, chỉ có kiểu người tốt bụng như cô ấy mới kết bạn với Lương Kiều. Tống tiểu thư, cô nhận nhầm người rồi. Tối qua tôi tan làm đúng giờ. Hơn nữa, văn phòng tổng tài không phải chỗ mà nhân viên nhỏ bé như tôi muốn vào là vào được. Chỉ có lãnh đạo cấp cao và thư ký của cố tổng mới có quyền vào đó thôi. Nếu không tin, cô có thể kiểm tra camera giám sát. Lưu Như Yên nghe xong lời tôi nói, vẻ mặt đắc ý ban đầu lập tức chuyển thành kinh hãi. Hai người thư ký đang hóng chuyện bên cạnh cũng sợ xanh cả mặt. Tống tiểu thư, đừng nói bừa, chúng tôi thư ký không làm thêm giờ, chỉ có mỗi Lưu Như Yên ở lại thôi. Chúng tôi không dám làm mấy chuyện như quyến rũ tổng tài đâu. Một người vừa nói xong đã lập tức chỉ tay về phía Lưu Như Yên ở không xa. Ánh mắt của mọi người ngay lập tức tập trung về phía đó. Không phải tôi. Tống Chiêu Chiêu đi theo hướng đó, chỉ vài bước đã đứng trước mặt Lưu Như Yên. Nhìn cô ta từ trên xuống dưới, như thể vừa nhận ra điều gì, sau đó giận dữ tát cô ta hai cái. Được lắm, xem ra, cô không chỉ là một con hồ ly tinh quyến rũ chồng sắp cưới của người khác, mà còn là một kẻ hèn hạ, nhân cách tồi tệ. Tống tiểu thư, tôi chỉ thấy cố tổng làm việc muộn, nên mang cà phê đến cho anh ấy thôi. Cô là vị hôn thê của cố tổng, không quan tâm anh ấy thì thôi. Sao có thể thấy người khác quan tâm, lại còn ghen tị với anh ấy nữa chứ? Cô, con hồ ly tinh kia, cô nói gì? Bây giờ làm hồ ly tinh mà cũng dám ngang ngược thế à? Hôm nay tôi mà không dạy cho cô một bài học, cô sẽ không biết mình nặng nhẹ ra sao đâu.